Ai của mình kia này. Cái đi bé mà cho em phải bắt. Rồi, không rồi em có đi xuống em tình cờ gặp một bà có mặt rất anh ạ. Vâng, bà đấy có mảnh đất đẹp lắm đấy. Em vào ngồi xem của anh rồi. Cái mảnh đất đẹp lắm anh ạ. Vâng, có cả ao, có cả nước gần, cái này có cả điện đầy đủ, chuồng trại, có cả thậm chí bây giờ bà đang cắt nuôi gà rất là nhiều. Nhưng mà ai thì chỉ mua cái mảnh đất để vào tất cả trong căn nhà nữa. Vâng. Mảnh đất rộng em ạ. Nhà đấy rộng lắm, nhà rất rộng lắm. Cái bà nó diện tích rộng bao nhiêu? Không phải diện tích rộng là bao nhiêu đâu mà nói chung là nhà đấy rất khá là đẹp đấy. Cái bà ấy bỏ bao tiền em? Đấy rồi 80 triệu. Cả mang cái luôn bà đi không thôi, cạnh bà vậy. Không có một tiền. 80 triệu thì làm sao mà nhiều tiền? Giờ anh có gần 50 triệu, chú ấy 30 triệu liền. Cái bà ấy, em có hỏi bà có biết cho ít đâu? Bà bảo là ai thì chỉ mua thì tăng sẽ mất cho ít mà cũng là ít là bao nhiêu thôi. Bà chưa nói anh ạ. Có chắc có được 50 triệu thôi. Số tiền của anh đang có thì mua mảnh đất đi. Em chỉ Quên em giúp anh nhiều đất rồi, anh chưa trả em đơn gì. Bây giờ tân anh to mà. Cái cảm ơn em nhé. Em hay đi ra ngoài thì em để ý giúp anh xem là có ai bán cái đất nào hợp với số tiền của anh đang có không. Chứ đặt quá anh không có tiền mua em ạ. Thế mấy mai em tìm được cái gì anh làm cái gì vậy? Anh xin vào các công trình anh làm em ạ. Anh làm gì? Đổ bê tông đào đất thứ. Đổ bê tông đào đất ạ. Rồi làm thì có mấy cô với lại anh chị cũng làm được mà thì anh làm thoải mái. Vâng, thế anh làm như này cũng có sạch không? Không họ công trình họ chắc chỉ một thời gian ngắn thôi nào lại hết việc em ạ. Mà nói trước, ngày nào cũng nên để tìm anh không thấy anh đâu ạ. Ok tìm anh. Em không có nên để bảo là chuyện này, mình đặt đây vừa mới cho anh đấy. Nói có em là ngày mai thì chỉ mua thì để chúng ta bà sớm hay không thôi còn thì đâu giờ không mua anh ạ. Vâng. Nhưng nếu mà không hợp cái số tiền của anh thì thôi để em tìm nước khác cho anh. Em cố gắng tìm giúp anh những nước khác thôi chứ, những đất đấy anh không tiền mua đâu. Vâng. Vậy thì hôm nay có thời gian thì em lại đi xem nhà nào bán cái nào nó rẻ tiền hơn một tí thì em sẽ nói cho anh sau. Cảm ơn anh. Vâng. Hôm vừa rồi em có đến để chờ anh mai thì em về nhà thì em có
nấu cơm giúp anh để cho anh ăn, để tụi em nấu vất vả. Ồ thế anh đâu anh làm về thì cũng có thể bơm cơm để sẵn ở đấy. Ồ thế là em nấu à? Nhưng lúc đấy anh tưởng là chị ca với bé con nấu để đấy. Anh có phải quan tâm đến chị ca nhỉ? Không không phải đâu. Có nghĩa là chị hay đi rừng thì sẽ qua nhà anh chơi ấy. Thì anh đi làm về thì anh nghĩ là chị đi rừng thì chị vào nhà anh chơi không thể này thì tiện thì chị nấu giúp anh thôi chứ không người em đâu. Dạ vâng, hôm đấy em có lên để gặp anh chuyện đây em nấu anh không làm thì em giúp anh nấu cái đấy mà. Thế cảm ơn em nhiều nhé. Đi đâu anh đi lại thì tối sẽ vất vả. Em đi làm như vậy thì buổi trưa có luôn không? Không em mặc chủ cầu họ quán xong thì xong lúc nào mình nghỉ đấy họ không nguy cơ. Thế anh đi làm anh phải giữ sức khỏe đấy, không bị vất vả đấy. Anh biết là sức khỏe của anh thì tốt mấy cô chị làm được không chị anh? Học nuôi cơm anh thì buổi sáng anh đi làm thì anh nhớ mang một ít cơm đi anh nhá. Lúc nào anh nghỉ giải lao thì anh ăn để lấy sức. Chứ anh làm vậy thì mệt lắm em ạ. Công trình của anh thì toàn máy móc các thứ nên là không tiện mang buổi sáng anh cũng ăn no xong anh làm mà đến tối đến nghỉ anh về em ạ. Chứ chỗ đấy thì cũng ăn uống không tiện lắm. Như vậy thì vất vả quá ạ. Nhưng mà sao anh đi anh nhớ mang một ít cơm đi cho anh nhá. Mua cái này rồi chắc tối chắc em nghỉ chứ. Rồi em làm có ít nữa thì em cố gắng làm để hết cho nó xong thì em về. Thôi, các anh này thì tiện đường thì anh em mình cùng nhau về đi để cho vui ạ. Thôi về em để mai làm tiếp. Thế chờ chắc tối. Anh về đây. Chào bạn. Anh làm này còn làm bạn làm bạn vậy để Vậy còn chuyện tại thì anh yên tâm, anh không đi làm nhé. Còn cái đấy nào thì được thì em nói cho anh biết để anh em mình xem nhé. Em cũng phải tìm cái nào hợp với số tiền em có nhưng mà giá rất cao này để mua. Em đi tìm cái nào phù hợp với số tiền nhé. Em đi về không chạy cuối. Cái bài con nhạc nhỉ? Bà Thu ơi! Bà Thu ơi! Bà có nhà không? Tự nhiên là có người con mình. Ơi! Tôi đây! Ơi! Ai gọi tôi đây? Các bà! À, Út à? Các bạn! Ôi ôi, cái đồng ý để đúng tốt nha. Út sang đây tự nhiên đến nhà chơi vậy. Vâng, cháu tiếp đi quê thăm đồng xong rồi chơi. Vâng. Cái cái rồi bác. Bác trai đi làm việc sáng nay rồi. Bây giờ có như nào? Làm bệnh cho bạn. Đi đi vào nhà bà uống nước đi. Vâng, không có gì đáng ngại nữa. Cái nào nữa? Tôi đi đâu? Mai thứ sáu. Đấy, đang làm được thì cũng đi đấy. Đúng không? Nặng, nó bệnh lắm. Đang được giảm, phát ra được đó là bệnh viện đấy. Không có cái nước cũng đấy. Bạn mình đấy, ông nhà cũng chỉ hút làm đấy, thì là kho thôi, phủ nặng. Không biết. Cái làm bao giờ mới tốt ạ? Đâu, vẫn là người chị mà. Em thế nào đỡ đi nào thì chưa về bây giờ đang bận đấy. Thì chị không nói. Cái này đâu? Cái này không biết đâu. Ông ấy không làm gì bạn. Cái này nó phải mình đánh cái bạn bảo bỏ thôi. Cái này nó bệnh thật. Mình dám không làm không phải. Cái này cháu gì cái thế? Cái này được. Mà chưa có ai bạn. Cái này cháu có bạn thì nó bạn. Chứ có ai đi đâu. Hơn 2 năm rồi thì gia đình mình có giữ lại cùng với nhau. Thôi các bạn, nhà hai chị em thì chị đã xây dựng gia đình rồi. Cháu thì chuyện gia đình đi. Bây giờ thuộc nhà chị thì nó có. Còn ba chị đâu rồi. Để xây dựng về riêng đấy chứ. Tôi đã đi gia đình nào thì đánh bạn. Ơi, thế là gia đình hai bác. Sau này cháu có một chút chuyện muốn nói gì ạ? Cái gì với cháu? Bác cháu xong là làm bạn. Chẳng được cháu. Đấy bác trai cũng nặng thế bác thì cũng muốn bán đi. Thì cũng phải sợ vào đâu. Cũng chạy hết rồi thì bạn không được. Thì bạn muốn bán đi một số đất để cho bác trai. Thế thì bác bán cái nhà để bao nhiêu bác? Không, không phải bác bán bác. Còn cái nhà này là để cho hai bác ở chứ không được ở đâu. Không biết là bạn nhà đây là không bác ơi, cái miếng đất bạn bán ở đâu bác? Miếng đất có không? Rộng cho bác. Cái miếng đất đây còn bác đây. Thì nhà bác cái miếng đất bác. Cũng khá sao tí nữa nhỉ? Cũng sao được. Trước phải 2 bạn lên cái đấy làm mà. Thế bây giờ này là 4 giờ là bạn muốn bán đi để chết đâu? Vậy bác giờ này có gì không ạ? Nếu không tiền bác thì bác ơi xem miếng đất không? Ui, cái luôn bây giờ chọc bác. Ui, thế mà bây giờ buồn rồi. Bác còn phải có cơm ăn tiền đâu? Tôi thì nhé. Có nhỉ? Chắc thì cháu thấy bác là cháu cũng là trong miếng đất. Cháu hỏi hộ người bạn cháu thôi. Thì cháu phải đi xem đến cái đấy là diện tích bao nhiêu thì cháu biết là nói chuyện đấy. Bạn ấy để xem là dẫn lại số xem được bác. À dạ vâng. Thì đừng hỏi. Bác lại có phải nấu cơm để mang sang tiền cho trai. Vậy bác ơi, cái miếng đất này là có giấy tờ đầy đủ hả bác? Ý bác là bác bao nhiêu tiền? Miếng đất của bác là phát giấy tờ cho tiền hết. Cái này là không bán được tiền của bác thôi. Mà bác bán ở bên ngoài thì bác là 7 triệu đấy. Cháu thì làm từ bác lấy 60 triệu. Không đẹp. 60 triệu bạc. Bác nhớ, cái diện tích đấy ghi số độ là bao nhiêu bác? Cái miếng đất của bác ấy là hơn bác, nhưng mà con số có thể bác không nhớ rõ. Vậy bác ơi, sáng nay có bác gì bác? Sáng nay thì bác cũng chỉ bác cơm cho ông thôi. Xong rồi về bác chỉ làm bao nhiêu rau từ ở nhà thôi. Vâng. Vậy bác ơi, sáng nay cháu dẫn bạn cháu xuống đây thì bác đưa bạn cháu đi lên cái này để xem nhé. Để cháu. Đúng đấy, bác. Bác ơi, tính một người sẽ xuống đây. Bác làm cơm để bác cho bác ăn đi. Sẽ bác đi về. Bác cháu gửi lời thăm bác trai nhé. Bác cảm ơn cháu nhé. Vậy thì bác làm cơm để bác cho bác ăn sẽ bác đi về. Nếu mà sáng nay làm được bạn cháu thì sẽ dẫn bạn cháu đi xuống đây để bác xem cái này để bác sang nhé. Cháu về nhé. Thì cháu cho bác trai để sức khỏe của mình nhé. Bác yêu bác một lần chỉ được cháu rồi có. Thôi bác. Xin bác gửi về cháu nhé. Cảm ơn về nhé. Mình đã tiền rồi, giá cả cũng hợp lý. Còn có mấy số tiền của anh nữa, mà không biết anh ấy có ý hay không. Bây giờ tính sắp tối rồi, tôi sang anh lên sớm đi, anh ấy xuống xem sớm vậy. Bây giờ mình đã. Ai cái đằng kia nhỉ? Em Út, em đi đây làm gì nhỉ? Em Út à? Anh đi cùng làm vậy. Anh đi đâu đấy? Anh đang tìm anh. Anh tìm anh. Anh tìm được mảnh đất cho anh để bắt anh ạ. Vâng, nhà đấy bán rồi số tiền của anh. Quán nào vậy? Rồi 60 triệu ạ. 60 triệu. Vâng. Nhưng mà mảnh đất đấy nó rộng không? Mà giá cả lại như thế thì lúc mình mua họ bớt tí nào nhỉ?
là phải dẫn người xuống lấy xong rồi đập chủ nhà đi thì họ mới nói chuyện được bạn ạ. Còn bây giờ bà bớt thì bà bảo nếu mà ai chịu mua thì bà sẽ bắt ít thôi mà cũng là nhiều ít. Bây giờ hôm nay bảo lại nên để đi xuống nhà đấy để bà đấy để xem nói chuyện lại như nào. Thế mà đấy có xa đây không? Ở dưới cuối em ạ. Anh đang phải trên đường đi làm. Khả năng phải mất thời gian đi theo em để gặp nói chuyện với bà xem ý bà như nào. Anh nghe theo em tìm một ngày anh ạ. Anh đi theo em xuống nhà đấy xem nói chuyện với bà ý bà như nào, không thì sợ mình trong 2 hôm đấy là bà mất cơ hội đấy. Giờ anh làm này xin nghỉ thì sợ mai đến đi làm cái mắng mình. Không sao đâu, cũng như là anh ở trên núi mà. Em cái nhà bà đấy thì đường đi lại vào nhà bà ấy có khó khăn có thuận tiện không? Nhà bà đấy thì nói chung là cũng đường đất anh ạ. Thì đi thì mình chúng tôi chứ phải sao cả. Đến nơi thì cũng thôi. Còn nhà thì vẫn có tận đấy, cũng không nhà mấy đâu. Không sao đâu ạ. Đi vào chỗ đấy mà cái người trong đấy mua được cái này thì tốt quá. Vậy thì hôm nay nghỉ này thì em dẫn anh đến xem mặt trận như nào em. Anh bảo là anh nhà mình đi xuống lại nói chuyện xem như nào. Để chúng ta đến nhà đấy để xem bà bao nhiêu tiền bà nói sẽ triệu thì xem ý của anh nào. Anh thì con trai lại số tiền anh đang có thì đủ với giá bà đưa ra. Thì em là phụ nữ thì em có một hơn thì em để nói thì em cả xuống để có số tiền anh đang có. Em anh rồi nhé. Vâng, để em nói chuyện anh. Thì đi này. Để anh chuyện này. Không sao anh mua được cái đấy để anh có thể làm được chưa? Anh chỉ là bạn thôi. Anh cũng không sao. Nếu được phù hợp với tiền anh chuyển ra đây. Bây giờ là ăn cơm cho tay chưa? Bắt Thu ơi! Bắt Thu ơi! Sao mà cơm có chảy? Bắt tay của mình ạ. Anh nhìn cái nhà bác xe này. Ơi! Cút à! Bắt đi rồi. Đây bác. Cút à. Bây giờ cháu chỉ không bắt đây. Đi vào nhà người. Nhà bà Đúng cháu. Động mà thằng cảnh thiện đã sao động. này bảo được. Ông có hai bạn mà. Hai bà sinh thích. Cái xây ở đây này mà sao đâu. Thấy ăn xây dựng theo này cũng Không sao. Giờ có hợp với ăn kít. Bắt đầu đi làm hay đỡ ít cháu. Đấy không cho xuống này thì bắt sang đấy thì tôi đỡ ít. Các bạn vẫn được biên không? Anh cũng phải này anh qua cái này. Mà bị bà không bà. Đúng, đấy thì ông để lại để cho cách người đến em để bảo đúng chứ. Để đấy là sau này bảo đi về bạn bảo được họ. Các bạn vẫn được biên không? Bỏ đi em cũng tốt thì phải. Đấy, cháu tôi cho cái để nhà đâu nhỉ? Trong ở cái bạn hiện tại trong ở trên núi. Ui sao trên núi? Trong phải có khói này. Bây giờ đang ở nhiều nắng của một bạn ở trên núi. Thì đây trong cái con tiền này trong người em đi em tìm mua dùng nước bạn. Tôi nghe cháu nước đi. Cái là cháu ba cháu để các bác để cho thì bây giờ dẫn bạn cháu đây để các bác xem được bác rồi. Cháu có người em thì em đi tìm giúp cháu mình mua đất. Cháu cũng xin cái này thì sáng nay trên đường đi làm thì em có đi gặp cháu sớm. Thì có nói chuyện cháu đang có một đất bán rồi. Đúng rồi. Tại vì bác cũng muốn bán mình đất đi đâu làm việc cũng nặng quá. Thế là bác cũng muốn bán. Có thì lấy qua cũng xuống thì ông bác nói chuyện rồi. Bác đồng ý mà. Đấy mà bác bảo là thôi. Người mà thì là bác bán là 70. Nhưng mà chúng ta biết cũng đây thì là bác lấy 60. Bác cho hỏi chút là cái miếng đất của bác có rồi. Cái miếng đất của bác rộng hơn ác hơn. Nhưng mà em ghi ở trong sổ sách thì không nhớ rõ. Nó có bị đỏ đi gì Em bị đỏ là bác tiền bác thành hay là bác mua ai rồi. Không có bác. Có hai bạn. Thế chính bác của cháu bác cũng bán là 60 triệu. Thôi thì bác bạn này nhỉ. Thôi thì bác cháu cũng khó khăn. Có thể 9 rồi thì bác mất tầm chút. Cháu thì cháu xác định cháu tiền đang tìm đất để mua rồi. Nhưng mà bác thấy bây giờ bác bận không? Bây giờ tôi bác cũng bận nhà mà. Bác dẫn cháu lên ngõ để quan tí đâu. Được. Thì bác dẫn cháu đi ngõ tí. Cái cháu nước thì bác dẫn cháu đi xem đâu kìa. Thì bác được cái sao? Nhà bà ra đến bận tiền sai mà. Không sao cả. Nhà đây còn bác thôi. Lần đầu cháu đi làm thế thôi, bà đi quen rồi. Sắp đến mà. Sắp đến đấy bác. Đây rồi bác kia bác. Đi, đây là chị mới bác. Đây là chị nhá. Đây quần khu này của bà. Mà từ cái cao thẳng lên ra đến kia không phải bà. Mất có phải là cái xe mà bán đi để chữa thuốc đâu, bệnh đâu. Khu này mình cái này mà mình có cái này. Đây, từ cái xe này chặt nằm hết đây. Từ cái cây thẳng xuống dưới kia. Sang bên kia là của họ. Đấy, đây là bà chỉ cái này bên trên của bà nhá. Bây giờ đi hai cháu xuống này, bà chỉ ở cái này là bà đi. Cái này cháu có mua được cái dưới chỗ này kia. Đi lên đây. Này bán rồi nó có cháu ơi, từ cái này sang đến đây là cuối cùng bà này, xong mình vượt cái này, sang nó to này, chạy thẳng lên cái này mà chúng nó bắt đầu này, mình đứng đây nữa, đứng đây. Còn cháu nhỉ, đâu mà cháu. Đấy, đây có bát rồi mà. Bà cho hỏi tí. Ở đây thì nguồn nước mình lấy đâu ra? Nguồn nước ở đây thì rất khó. Mình phải đào giếng, phải đào giếng. Đấy mà đây. Đất bà đẹp đấy, nhưng mà cao này đào giếng sợ có nước mà. Ở đây ai đào giếng bao giờ? Ở đây thì bạn chưa thấy ai đào được đâu. Toàn đất đá này, sợ không đào nổi đấy. Đây là trên sườn núi, có đào nước này. Đây cao lắm. Thế cháu định mua để ở hay để làm cái gì? Bà ơi, cháu đất bà cháu mua để cháu làm nhà, cái này làm chạy cho bà. Thế thì khó nhỉ. Thì cháu trên đất bà cây rồi, cây nông nghiệp rồi. Nhưng mà cháu bây giờ cháu muốn kiếm mảnh đất nó tiện nguồn nước bà. Thì cháu làm chạy cháu ở cháu sống chứ cháu không được mua cây bà. Thế thì khó đấy cháu, người cháu tính xem làm nhỉ. Bây giờ mà cái này không có nước thì chắc không mua được đâu này. Tại vì không ở được phải có nước cần điện, phải thuận tiện thì mình ở đây thì cũng xa nguồn điện nguồn nước quá. Khả năng là chắc bà không cháu chắc cháu không lấy mảnh đất này đâu. Vì bất tiện cháu quá. Đường thì đường đất cũng đi lại được thôi mà còn bất tiện đường nước. Thế cháu xem có không lấy của bạn không để bà còn đi chữa bệnh không? Cháu hiểu hoàn cảnh của bà, nhưng mà bây giờ cháu thì cháu muốn tìm mảnh đất mà nó vừa có điện vừa có nước, đường điện thuận tiện, nước cũng tí một chút thì cháu sinh sống với bà, chứ cháu không bây giờ mà mua của bà không để cháu làm chạy đây mà không có nước, không có điện thì cháu không làm kinh tế bà. Vậy thì như vậy là bác xem có nhà nào anh hàng xóm này bên này, nhưng mà ai biết người nào mua thì người ta vào đây mua bác thì còn vậy thì chắc bạn cũng không mua được cái này rồi. Khó cho bà có nhận. Tôi còn làm chỉ làm được về mà ai đấy. Coi như thì giúp bà với. Thì bạn cũng tìm mà số cũng có được. Mình nhà cái đẹp này mà mình muốn chỗ cái nữa. Chỗ nước về đường điện. Cái của bạn rất đẹp luôn. Bạn cháu nhá. Rồi thì thôi mà cháu không mua được thì bạn làm nào được. Bác không đẹp. Thực hiện mỗi một nước như điện bác. Bác có đẹp này mà. Chứ bây giờ mà cháu không mua được bác thì bác thấy khó khăn bác. Bác tặng một phần. Mà bây giờ mẹ mang cơm trong ba bữa. Đấy, chắc là bọn con sẽ bọn con về luôn, bọn con không quay lại bàn nữa. Thì bà cũng cảm cho bọn con nhé. Mà cháu không mua được bạn cũng không có tiền để chi trả không? Tôi bọn bạn bọn con thì cũng muốn mua một đất mà bọn con sử dụng được, chứ mà của bà đẹp đấy mà đối với bọn con thì nó không tiện nguồn nước thì bọn con mua bọn nhà nó chắc bạn. Mình bán bạn nhé. Thì tôi phải là cháu nhé. Nhưng mà bây giờ mình phải nhá. Vâng, bây giờ nhé. Vâng, bây giờ nhé.
cái đấy rất đẹp nhưng mà không tiện nguồn nước gì cả, tiền không có. Đây không có nước thì không nhìn cất. Tôi để em tìm mình khác đấy. Tôi cố gắng giúp anh nhà tìm cái khác nhé. Tôi đi cái đấy mà có nguồn nước thì cái gì mà đấy, giá cả là không tiện quá nữa. Anh cũng tiếc mà cái nguồn nước thì không có bất tiện quá, mình về đến chăn nuôi mà lấy nước suối về chăn nuôi thì nó sẽ dịch bệnh em hiểu không? Vâng. Đấy, nhưng mà anh cũng tiếc nhưng thôi, giờ chắc mình đi tìm cái khác. Vậy thì em đang đi vào cái nhà của họ, anh đi vào họ đấy, nhà đầu tiên đấy. Thì bây giờ em đang đi vào nhà để xem bán chưa hay chưa bán thì anh em mình ngồi để xem bài trả lời như nào được thì mình chốt luôn. Nhưng mà bán rồi 80 triệu. Thì đáng là nếu mà chị anh mua thì bán đất này không biết là bán đất nhiều thôi. Vậy thì bây giờ em đi cùng vào nhà đi. Đi xem em đấy, chuyện bài xem bài đất nhiều, em xem nào như nào. Thì Mà anh mất công mình anh xem đất là. thế cái này đi để mình xem cái này. Cái còn nhà đấy đấy. Nó đi xem cái cô tìm cái này. Em biết là bán đất. Các bạn chọn đâu? Đây vào 150 mét. Bây giờ em đi thuê ạ. Mình đi vào bán nó Được rồi. Đấy, cái nào đấy. bán đây. Các đẹp đấy. Cháu trước không về thấy bạn tiền, bác có để bán không? Bác đẹp đấy. Bác có mình nhỉ? Bác có mình nhỉ? Mỗi đứa gái là bên phố là bán về sang đây ở nhau mình già đi cùng các em không cho mà mẹ sẽ bán gì ai mua bán về nhưng mà cháu đi hỏi tại ai mà lấy có nếu sau là khách có bán còn cái chị lấy nè đi có xem này mà cô xem rồi ngay thực tế thì xem lại vẫn đi xem lấy từ người bác khách lấy mấy trước nhưng cháu thấy nói cái giá thì cháu đang cứu thì bác cháu xem đất như nào. cái nào bác bán đây bác bán là bác trong thành phố nhà cửa đồ đạc trong nhà chuồng gà bác bán thì bên trong này bác không lấy gì chị lấy để đồ đạc đi làm ăn Cháu nghe bạn cháu kể rồi mà cháu là không đủ tiền nhưng mà cháu muốn để xem là đất nó như nào. Thế bác để cháu đi ngó bán đất tí nhá. Cháu đừng chạy bắt. Là đến hết con rồi. Rộng rãi thang làm nước về nhà nước muối về nhà mua đấy là có hết không Nước bạn nào chim đi. Cháu nghe bạn cháu nói là họ bác bảo với bạn cháu là phải để bác bán 8 triệu. Bác xem là cháu bị chín muối, bác xem có bữa giờ cháu một ít không thì cháu cũng phải khó khăn, cháu không tiền mua. Xem bữa giờ cháu ít không. bớt thì bớt nhiều bớt ít nhưng mà cháu khó khăn thì tăng muốn tí bớt nhiều Tí bao nhiêu bạn? bác là cháu tiêu chí đấy cho 45 triệu 75 triệu. bác cháu muốn tí làm ăn cái bác là bác bán được tiền Hà Nội em sẽ nói như vậy thì em lại xem đất cái rồi sao hội làm gì em thấy đấy đâu biết không. Bác ơi, cháu thì cháu nói thật là cháu cũng khó khăn lắm thì cháu tiền chín muối đất thì bác xem bác bớt cho cháu thêm một chút nữa bạn bởi vì cháu không đủ tiền. bớt nhiều bớt vậy vì bác bán cái đất như thế nào nhưng mà cháu bán thì sẽ rẻ rồi nếu người khác bán nữa nên cháu bán thì bác bớt chút theo bạn cháu bán là cho bạn cháu sống đi mà bác 15 triệu bán nhưng mà nếu bác cháu nói hoàn cảnh thì bác 2 triệu là còn 3 triệu thì bác bán 13 triệu thì cháu không đủ, cháu bác cũng 15 triệu. tôi xem quanh quẩn bạn bè là vay thêm ai Có hoàn cảnh cháu đến đây những ở đây cũng không có ai thích, không có người thân. Bây giờ quen mỗi út này thôi bạn nên là út thì khó khăn cũng cháu chỉ có lấy tiền thôi. Bác xem bác cháu được không? Đấy. 5 triệu thì vay anh em bạn bè xem Cháu thì không có anh em, cháu ở đây của mình thôi. lúc 3 triệu bán về xem nào vay mượn xuống mà lấy không một vài bữa có cách đến mua nó bán ra đấy bác không được phần đâu. Vâng, chứ bác đợi cháu về cháu tìm bạn xem nào thì cháu xuống nói chuyện sau nhé. Thôi cháu sẽ bác là cháu về. Mình chắc nhanh lên không làm không cắt. Vâng, bác đi đấy. Cháu sẽ bác về. Cái bác mà đất cháu đẹp mà không đủ tiền mua mà đòi giá đấy thiếu 50 triệu đấy. Thôi bài bán là giá cao như vậy thì không mua được thì em sẽ tìm khách cho anh vậy. Hay đi đồng thì gặp nhà nào bán đất thì em sẽ nên nói chuyện với anh. Không phải đâu đâu. Có gì em giúp anh nhé. Cảm ơn em trước. Có gì đâu anh. Nhà đấy bán giá cao như vậy thì thôi, không phải tiếc rồi lại. Thì tìm người khác. Anh ơi, nào anh mất được công rồi nhớ điện của anh thì chưa được anh mình trên đường về quan trọng thì em ăn cơm nhé. Ôi thôi em giúp anh đi tìm nhà đất mấy ngày nay rồi, anh còn chưa có gì cảm ơn em thì thôi đi. Anh về quan trọng thì thôi anh về ăn cơm. Thì cứ về anh. Thế về đi, anh về đi. Chắc chưa em nói này. Anh ơi, cho em thấy có quán cơm đấy. Không nói lại anh nhé. Không ăn anh quay làm chúng chỉ báo là mấy hôm nay về thì chắc là trăm rau như rau vẫn còn có rau ăn chậm bán nhưng mà chút tiền phụ vào đất em cũng tìm mình một mảnh đất rồi nhưng số tiền mình bây giờ có nhưng mà đất có nước không đường điện chắc thì con thêm là đủ tìm một mảnh đất đẹp hơn có tiền nước hy vọng là em sẽ tìm được cho mình mảnh đất đẹp và phù hợp với số tiền của mình trong thời gian này thì mình sẽ kiếm tiền phụ vào mua đất hy vọng là mảnh đất mà em dẫn đến có cả nhà cả trong gia trong Việt đấy nó sẽ chưa bán mình sẽ có một tiền mình mua mảnh đất đó cảm ơn có chị ca chị có chắc mình là khi nào có đủ tiền thì bảo chị thì chị sẽ dẫn mình tìm mua đất chị cũng biết một số người đang cần bán đất nhưng giờ làm nào gặp chị ca này nhà chị ca thì mình không biết nếu chị ca cái con lại làm gì rồi mà lâu không thấy chị dùng qua đây tôi sẽ bắt mình làm để có mình tiền vào lúc nào gặp chị thì mình sẽ nhờ chị dẫn mình tìm đất chứ để một mình em tìm thì thời gian sẽ lâu và vất vả cho em quá mấy năm thì mình sẽ tranh thủ để cho công này nếu có may mắn mua được miếng đất khác thì mình sẽ chuyển đi luôn để mình sẽ trả lại công này cho họ mình đã tranh thủ rồi này chúng ta còn đau
dòng cuộn nữa quả này chắc ăn bán được dòng cuộn nữa anh thấy quả to mình bán trước chẳng có nhiều này mình sâu dòng này cuộn dòng kia bây giờ tôi mắt làm đẹp nhau này phải nó hết rồi cũng còn để trong cao trong giật cao dập chưa mình đi làm cua về quanh về cua đúng
Sáng mai mình chạy sớm. Mai mình sẽ đi đến nhà bán đất mua một em dẫn mình đến, mình thương lượng lại giá cả. Nếu mà họ đồng ý giúp mình thêm một chút nữa mình lấy một cái đó. Thì họ sẽ giúp mình thêm số thêm một chút nữa. Ba tiệc này là mỗi tiệc 25 triệu, tổng là 75 triệu, 1 triệu 3 là 7 triệu 6, 76 triệu 300. Là đủ mua mảnh đất đấy rồi. Số tiền này trong này mình sẽ cầm đi theo. Nếu mà đồng ý bán mình sẽ cọc cho họ. Trong đi luôn được sớm. Quay nào? Bác. Đâu có ai nhỉ? Cho hỏi tí là chủ nhà đây đâu vậy? Bác chủ nhà đấy. Bác mua lại cho người khác mà. Người đấy là bác mua lại. Bác mua lại nhà rồi. Quay bác mua lại nhà đâu vậy? Bác mua được 2 ngày rồi. Bác mua lại nhà bao nhiêu? Bác mua nhà này 80 triệu. 80 triệu. Thế cháu đến đây là đến đây có gì cháu? Cháu đến đây để hỏi mua nhà với bà mua mất rồi. Thế cháu còn đem nước nữa. Bác ạ. Thôi bác cháu đến đây chủ cho hỏi mua nhà nhưng mà bác mua mất rồi thì thôi cháu bác. Cháu sẽ bác cháu đi ạ. Vâng, cho bác. Ở đây bác có biết ai bán đất không? Có các bạn nhà có cái trong này ra cái bạn ngoài kia kìa. Nhà bà có cái chuồng bò ấy. Trong đó có cái cổng sắt ấy. Đi ra khỏi bà xem là cái bà bán đấy. Có cái hỏi chứ. Mấy chút nữa bạn đi xài cái chuyện bạn mà. Đi ra đây không nhá. Họ bảo nhà có chuồng bò trước cửa, nên có cái cổng sắt đúng này rồi. Đây đấy, bác tính ạ. Bác cháu nghe hôm nay bà có mua đất bán không? Vâng, cháu đến thì bà cháu mua. Vâng. Vâng, xin. Cháu ở đây rồi. Bạn có cái bạn ấy xem là làm gì về nước điện ở đây năm một bạn đấy. Ở đây hả? Cái mình đi bạn. Làm đấy kiểu về hay là đấy, bây giờ làm rồi, ăn làm nữa. Tự làm. Cháu đi ra mặt đất để kiếm xem mua được phần mua lại. Cháu được bán cũng được. Để bà cũng mua nè. Ở mình cho trong nhiều ăn bỏ trong đây là nhiều giờ chẳng bỏ. Mà ăn bỏ ăn thì cả làm nhiều yếu phát nữa. Ăn bỏ đi nấu cho đi, làm nữa làm một cái gì mình không đi làm trước. Vừa đấy tự làm ăn nhiều thì ban giờ làm. Phải ăn bỏ ăn nhiều, nó yếu ăn đất đây. Một chỗ hay thì mỗi nhà ở đất. Ở đi theo đi ra xem. Đấy, các bạn, chiều 50 mét, chiều cao 40 mét, nào 100 mét. 50 mét, xuống 40 mét. Đất này là sổ sách tiếp có gì? Đi vào trong đi, nè, có chuyện gì vậy? Cái này là bao nhiêu? Cái này là cái gì nhỉ? Có nghĩa là 1 triệu mét, còn cứ chạy đấy.
lấy lại. Có thật là số tiền đấy với con này bị quán rồi, con chỉ trước mắt giờ con chỉ có 70 triệu thôi. Và cái gì cũng số tiền của con đi, bạn con tính bán xem. Đấy tùy thôi, nói chung là bạn bán nhẹ thì bạn xem vẫn thiện chí mua có thể là trên lại, có thể là có sự cân đối giữa hai bên. Còn thì tùy con, để không biết đất cũng phải là mua rau thì ít tiền tạo cái này không phải cân đối tùy theo cái thổ nhưỡng đất này rồi nguồn nước rồi mà cái nói mình cũng bán. Đây là nước có phải Nguồn nước thì nó có đi qua như tại đây nước, nhưng mà mình mà muốn thiện chí đấy thì điều kiện thì là mua nước, có nước, nước sông họ. Còn mình nước sạch nó đi qua làm đất mình mà làm mua một mới, không đủ mới lại có cái gì đấy đồng hồ cho mình mà, thì nó không tiện thôi. Hiện tại giờ mình mua nước. Còn thiện chí mua thì có thể là bán một tí, có thêm một tí, mua được thì là cũng tùy cơ biến. con cho con thằng này con chắc chắn là Tùy. đấy, trong ý này là điện bài trong thấy là đẹp rồi, sống rất là hưng, nhưng mà cái giá mà đưa ra cháu thì lại quá là 960 được có, thì bây giờ sống mà nuôi cho cháu là bao tiền mà Bạn nói thế, bạn nói giá bán thế, nhưng mà quan trọng là chắc cũng bán đấy, bạn nuôi cho bạn có 10 triệu, 140 triệu, xem đấy thì là đấy thôi. mà người bà bây giờ cái cháu rất là yêu, mà cháu muốn lượng làm chút là bây giờ cháu trước mắt cháu có 70 triệu mà, thì bà cho cháu cọc trước cho bà 70 triệu, còn cháu xin bà một tháng cháu cho 5 triệu nữa. Thế thì cũng khó, bởi vì bán gì để tiền bằng hàng bán đi bán ăn buổi sáng rồi, nhưng mà bây giờ cháu mua thì cũng được, thế xong này bà thao sổ lên cháu xong cháu cầm cái đấy bán được lâu đi, đấy, bây giờ thì lúc mà cháu đặt hết lâu quá rồi bạn nhiều cái tìm cháu đâu mà hay bán được nó hơi khó, thì cháu phải cố gắng, đây các bạn bà cháu ở nhau cảm ơn, không lấy thì thôi cũng đẹp, không vấn đề cả. Cái khó của bà cháu mà tài chính cháu giờ khó khăn lắm, giờ cháu chỉ có 7 triệu tí thôi, nên là cháu cũng đủ mua cái này mà cái này của bà đấy, cháu cũng ưng ấy mà, cái khó là cũng đất này thì lại tiền cao. Thì nếu không vậy thì tùy thôi, bạn cũng ép, nói chung là ở đâu mà phận nó hợp cái tiền mình làm được, còn thu này thì kiếm chỗ nào nó xấu hơn vậy, cái nó xấu kém thì nó phận cái khả năng của mình làm dần dần. Đấy, nhưng bà đi ra ngoài thì bà có biết ban đêm có nhà nào bán được vừa tiền khoảng 70 triệu đến 5 triệu này. Bạn vào nhà sao lại bỏ, sao lại về bạn ít đi ra ngoài nên là cháu xem không lấy được cô duyên với bà thì cháu đi khác hỏi nó phải làm một số người trong đó mà bạn chẳng biết là ai có, cháu chỉ có tìm. Còn đất bài cháu thật cháu muốn tiền mua bà cháu là hơn gặp ai nuôi mà bán nuôi cũng dám dặn là để cho cháu như nào. Bạn chỉ có chọn được người ăn mình lấy, bạn chọn được nhau mà nếu không được thì cháu tìm khác bạn cũng cho bạn như vậy không gì cả. Các bạn nghĩ thì cháu chỉ là cháu đi là cháu nhá. Các bạn nhá. Các bạn nghĩ cháu sẽ Các bạn nhá. Cứ đi ra hàng. tiếc quá miếng đất kia bán người khác mất, công mình đã mua được miếng đất kia, tìm thêm mấy miếng nữa thì giá cao quá, tôi mai mình đi tìm tiếp xem có gặp miếng đất nào quý không, mình tôi nên tranh thủ đi tìm tiếp, hy vọng có tìm được miếng đất phù hợp, bây giờ muộn, tiện trên người mình tranh thủ hắn tàu rừng ngoan. Còn là sao ăn giờ về rồi chưa có cái nào hôm nay chắc một tí xuống gõ này.
này kiếm khá là nhiều trứng, mấy tổ được bằng này trứng. Ủa lại sao cái mồm ong lên nước nhiều lắm. Làm thời gian mình sẽ lên núi tìm ong. Tất cả em đi xem quá, họ bán mất rồi. Mình đi hỏi họ chưa bán mình đã chuyển đến đấy, không được khỏi này rồi. Bữa nay làm thời tiết thì nóng bức, làm sáng tối toàn công việc lắm. Sáng nay dậy cảm trong người cũng mệt mỏi đau đầu quá, nhưng mình sắp ốm thì phải. Trong này mình nghỉ làm một hôm, nhưng cố tình đi làm ốm ra thì khổ thân, tiền lại mất thêm. Tối nay mình cứ nghỉ ngơi một hôm đã, đến buổi chiều mà khỏe mình sẽ ra ngoài kiếm đồ ăn. Ở kia họ đang dọn nương để làm lúa, lại đến vùng mới để làm lúa nương rồi. Đây có cái biển đất. Cái bom bắn cái này đẹp, rộng rãi. Mình thử đi hỏi xem là chính xác có bán biển có bán này không. Đúng rồi, có bán đây chắc chắn là này rồi. Mình tìm có công đất nữa. Mà mình có gặp anh công bảo là khi nào có thấy ai đánh đất thì nhắn giúp anh ý. Mà lâu rồi mình gặp anh công không biết là anh công đã mua đất chưa. Bây giờ mình sẽ lên hội tự đất này, mà phải nhắn thì mình sẽ đi vào hàng để tìm Trần Công để bảo anh ra xem. Chị ơi, chị bán hỏi một tí cái biển cắm đây có phải là chị cắm để đối đất của chị không? Thế à? Chị có nhu cầu bán không ạ? Chị Thảo có nhà để bán đấy, có em mạnh mua à? Vâng, em hỏi Công có chị có Thành Công, em còn sẽ Trung Quốc. Thế lên đây. Vâng. Em có chị chấm nước mẫu. Nó sạch đi.
Tôi nói chị tại vậy. Đâu đấy? Em ở cái xa chưa? Em hỏi em ăn mua à? Dạ vâng, em hỏi để cho một người bạn chị ạ. Em tới đi ra qua đây cho việc thì em có quen một người bạn bảo là chưa có chỗ để làm ăn cái trồng trọt cái này. Nhiều quán thế này em thấy thoại rất đẹp nên em hỏi chị bạn thì em sẽ đi vào quán của em. Như có thể đến thăm nuôi cả trồng trọt bán tí luôn. Thế chị đang còn chị lại ra cắm biển là bán. Chị đã bán lâu rồi em ạ. Mà chị thấy lâu bán thì chị vẫn dọn để chị bán thì chị vẫn trồng, chị vẫn bán mà. Còn thế mà cái này chị bán tập bán tiền. Chị bán 100 gì đấy, 100 rất là đẹp. Đúng rồi. Cái mặt khu này mà để chăn nuôi thì thoải mái mà. Em có cần xem không? Dạ em biết rồi chị ạ. Em biết thì em đi vào bạn em thấy chị có làm ở đây đâu không? Chị làm cả ngày mà em. Thế thì để em đi vào bạn em phòng em dẫn em ra xem thì nếu bạn đi chị mua thì dẫn bạn đi xem. Chị làm cả ngày em rất là nếu mà ra ngày thì sáng nay chiều chị vâng. Vậy thì chị có con đi nhá. Em đi bảo xem mà bạn đi đồng chí dẫn bạn đi ra đây xem. Hình là chị ca, anh không phải kể cho mình nghe. Chị đi đâu nhỉ? Hai chị đi vào nhà anh không chơi. Mình đi theo sau chị xem là chị vào đâu? Chị đâu? Đúng là chị rồi, chị đi vào công thật rồi. Chị cũng biết là có việc gì mà đi vào công mà chị đi nhanh đấy. Đi theo. Anh không có nhà không? Để mình đi ạ, mình lại tiếp. Lâu rồi mình cũng không vào đây, mọi thứ thay đổi thật. Dạo này hạn hán nên là cây cũng phải nhau hết. Ở nhà mình muốn trồng hoa màu thì cũng có mưa nên là chả trồng được cái gì. Năm nay cũng là làm ăn khó khăn thật. Mong là có một cơn mưa mình còn trồng cấy mua cho lỡ. Lâu lắm rồi mình cũng không gặp anh ấy, không biết cái tên nào như thế này có trồng cấy được gì không. Hôm nay mình cũng không chủ định vào đây, vô tình mình đi qua thì thấy ông bán mảnh đất nên là mình vào đây để báo tin cho anh xem mà có khi giúp đỡ anh ấy phần nào. Mình cũng không được, mình có tạo thì nó cũng không thì tốt. Mình cũng hy vọng là anh ấy sẽ có một mình có cái đấy. Mình sẽ có khó khăn đi lại, mình sẽ có đất là trồng cấy hoa màu. Chưa tốt thật, hóa ra là chị tìm được đất, nên mình tin cho anh không biết. Không biết anh có nhà không? Anh Tâm ơi! Anh Tâm ơi! Anh Tâm ơi! Anh đây. Anh có nhà? À, chị Ca. Cam à? Em đây chưa? Anh Chị đến chưa chị? Vâng, này em. À, mấy em nhà chị ạ. Mấy cảm thấy người mình bạn không nhìn buổi nhà. Gọi cái câu lại Quên mất nhà chị ạ. Mấy hôm rồi thời tiết nắng nóng quá em làm toàn công việc lắm. Nên là sáng nay dậy thấy hoa mắt trong mắt em nghỉ một hôm. Vâng, thế anh ở đây mình thì anh phải thật sự giữ sức khỏe nhé. Vì nếu mà ở đây uống thì xa xôi cũng chả ai biết đến. Là như lần trước cũng mấy ngày nên là cũng chả ai biết đến mà anh khám để thuốc uống coi. Cứ nằm ở đây suốt thì cũng nguy hiểm. Vâng, em nhớ em mấy chị cũng mình. Nay em đi một mình về có đi học rồi. Nay em có đi vào rừng lấy rau lượn, thế là vô tình ngang qua thì thấy họ có bán đất, thế nên em bảo là vào đây báo tin cho anh. Vâng. Thế mà đất nó có vào đâu chị? Xa đấy, ít xa tận ngoài kia rồi. Chưa cái mảnh đất đấy có rộng mà chị, có tiền đâu. Có thấy chị bảo là ok cũng có nước hai bên cây có nước đấy, đất rộng lắm. Thấy họ đang ở đây khai thác xong đang dọn để chắc là cái tiếp của mấy cây. Thì tôi quanh. Nhưng mà em có đi được xem được không? Em biết được em chỉ hơi đau đầu nghe trong mắt thôi, mà nghỉ sáng rồi em thấy đỡ một tí chị ạ. Nếu mà anh đi quá thì điều khác anh xem cũng được. Không sao chị ạ. Em đi được em tự đi làm thì em ngại đi còn. Nhưng mà đi xem đất thì em vẫn đi được chị ạ. À mà chị ơi, mảnh đất đấy thì chị có hỏi giá cả họ bán bao nhiêu chị? Chị có hỏi nhưng mà chị bảo là chắc khoảng tầm 100 triệu thì chắc là mình vẫn thương lượng được. À vâng. Nên là mình cứ ra xem họ chị đấy xem là thế nào mà chị em giảm bớt được thì càng tốt. 100 triệu thì em nói chị ạ, bởi vì em cũng trong tay không đủ tiền. Thế hiện tại anh có bao nhiêu tiền trong tay? Em chỉ có hơn 70 triệu thôi mà người ta bảo người ta bớt thì người ta chẳng bớt được bao nhiêu chị ạ. Người ta cũng chỉ nói là chắc khoảng 100 triệu thôi nhưng mà có thương lượng thì em nghĩ anh chỉ có tầm 70 triệu như là họ cũng giảm cho mình nhiều thế. Mình cứ đi xem biết đâu lại giảm đến 7-80 triệu thì sao, nếu mà kiểu ít thì anh cố gắng mình vẫn mua được. Vâng, cũng hy vọng là người ta đặt cho mình một chút tiền đi chị ạ. Vâng thế chị có nhà nước chị? Thôi em cũng nhiều việc lắm nên là em cũng đi vào mấy rau cỏ thứ chẳng thấy có đất đai có bán thì em mới vào đây báo tin anh thôi. Chị ơi em một người tốt, mình cũng nên tránh chị nữa, mình phải luôn. Bây giờ anh chị nói chuyện nhau. Có phải là của anh hết mùa rồi không nên đâu anh ạ. Anh cứ để thời gian nữa là trời mưa xuống là nó bị hết hỏng. Anh có thời gian chặt bán hết đi. Vâng, mấy bữa nữa em mang đi chợ. Chào chị. Ơ. À đấy. Em Đấy anh chị ạ. vâng, chị cai đây này em phải kể chị đấy. À. Em anh quên mất. Anh có đây là chị cai à? Đây là chị cai mà anh có thể đem đấy. Đấy chị ạ. Chào em. Em là anh cũng hay thường xuyên kể là em cũng hay đến đây thăm anh thì chị biết đến nào nay đến được em ở đây. Và mấy tháng nay mới gặp chị anh nghe công kể em nhiều lần rồi. Lần em đến thăm anh công mà chị hay đây. Không chị lâu lắm rồi từ giờ hôm nay chị mới đến. Hôm nay chị có việc nên là chị mới đến báo tin cho anh công thôi. Thôi em mời chị em muốn vài ngàn nói chuyện chứ. Đứng ngoài này trời nắng lắm. Vài ngàn nói chuyện tiệm. Tôi đứng ngoài có cửa hàng xóm này nói chuyện đấy được rồi, trong nhà rất trội. Ôi nhà em chật em ngại quá. Chị ca, chị đấy. Vâng chị, thực ra là em đã gặp chị cách đây một lần khá xa rồi chị ạ. Em tò mò chị lần đầu tiên gặp chị em đi theo sao chị. À thế à, thế mà chị không biết gì. Em đi nhà anh đi theo sao chị mà. Chị có đi cho chị. Lần đầu tiên em thấy chị vào đây thì em tò mò một tí thôi thì em theo sao chị. Cái lúc mà chị ngồi nghỉ ở bên kia em nghe thấy chị kể chuyện như vậy thì hóa ra chị là người tốt vào đây giúp đỡ anh công. Thế em làm như vậy thì chị suy nghĩ em là công việc sao chị? Không, chị quan tâm em ạ. Vậy em cảm ơn chị đã không trách em. Thì em nghe anh công kể nhiều rồi. Hôm nay mới gặp chị lần đầu tiên chị cũng là con người tốt thật đấy. Chị có thế nào thì chị giúp đỡ được thì chị giúp đỡ thôi, không có gì đâu mà. Hôm nay em nghe thấy anh cũng bảo là có một người bé vào đây mà chị. Hôm nay chị. Hôm nay cháu bé coi lạc rồi, vậy là hôm nay chị vào mình. Đây là chị ca mà anh cũng hay kể em mà. Cái hôm Tết chị cùng anh vào bánh ở trong này mà em đến em gặp em không bán để đủ bên ngoài đấy. Hôm nay em ngại quá chị ạ. Thì lần đầu tiên em đến đây thì em thấy có một người phụ nữ ở nhà anh công thì thôi em cầm có hai bánh kẹo để ngoài kia. Thì em bảo chuyện này em không biết gì. Thì đến giờ mà em không vào được nhau ba nhân một bánh. Lần đầu tiên em gặp chị mà em ngại anh. Chị ca chị cũng tốt lắm, còn cái con lợn mà anh có đầm của chị cũng là đầm của chị ca đấy. À vậy à, chị thật là tốt nhỉ. Hôm nay chị vào đây báo tin anh công là có mảnh đất nên là không biết anh cùng đi xem được không? Anh có ai? Không, anh chỉ hơn một tí thôi nhưng mà đi xem đất anh nhiều lắm sao? À vậy à, em cũng nói. Anh mấy hôm nắng đi làm thì hơi việc nặng nên là sáng nay dậy thì hơi hoa mắt tí em. Chị đang nói mảnh đất thì hôm nay em đi tìm mấy nhân cho anh công rồi mà tiền ông của chị của anh thì không phù hợp chị ạ. Nhà kia nó bán đắt quá. Thế cái
này thì thấy sáng nay chỉ có gọi là chỉ đất mà là chắc khoảng tầm 100 triệu thôi, nhưng mà anh em đi xem nếu mà tương được thì giá tiền anh công mà thích có được thì mua thì là sẽ mua. Nếu mà anh không nói là anh dư giả 70 triệu rồi thì nhà kia thì bán nó quá 7-80 triệu cơ. Thì bảo là cho 70 triệu thì bà lại không cho. Vâng, em là có tiền thì cho anh một cách cho. Mày này thì cũng đẹp, địa hình thì cũng rộng đẹp, nước thì tự nhiên mà bây giờ quan trọng là mình thương lượng giá cả thôi. À vậy thì ba anh chị em mình đi xem đi. Vâng. Thế liệu có đi được không anh? Nói đi được em ạ. Ba lần đi xem anh cũng mua được cái số tốt lắm. Là thôi lần này cố gắng đi để xem anh được như nào. Được thì anh mua chuyện đi luôn em ạ. Nhưng mà đi được thì không được thì có anh ạ. Thì mai đi được. Anh đi được em ạ. Vậy thì em có mang chút quà lên cho anh đây ạ. Nói anh nên mang đồ quanh. Đây là quà cho anh đây chín. Anh để mang đây 59 ạ. Nói em nên mang quanh xem. Đây là quả cam. Thế em một cái nhá. Các bạn tư nhân tiện của chị ca đây thì hai chị em đi đường xa cũng mệt rồi thì mấy người mình cố gắng cùng nhau ăn xong rồi mình cùng nhau xem. Thôi anh cũng rồi thì em cứ để đây anh ăn cũng được. Em có mà. Có ra cùng nhau ăn có vui, mình em ăn vượt. Em ăn. Chú đấy ạ. Anh chặt quá ba người vào. Mình sợ nó chặt quá mình khó chịu. Nữa mà mua được đất mới thì em làm căn nhà nó rộng tí thì với anh chị em ngồi thoải mái. Mà mua xong đất thì em chỉ sợ là mua xong rồi chả có tiền mà mua đồ dùng để làm nhà chị. Thôi nói chung là mình cũng làm từ từ từng bước thôi. Điều kiện dần khó khăn nên là mình không thể làm một phát mà làm tất cả bộ đâu. Mình cứ làm dần dần. Ok, em chị, đây chị mang em cho em. Em chị, rồi đây mà chị có đây chị có ăn thay ăn. Chắc ăn ngon đi. Cái này quả này vào đỡ đây ạ. Là tao nhà quốc trong là các nhà chị trong nhiều hết. Em có vài cái đồ ăn thôi. Được chưa? Chị đang đi điện mà. Vừa ngon. Em ăn rất là chị. Đấy, đi đâu thì em cũng ngay cầm quả cho rừng ăn. Chị ăn đi. Bên rừng nắng nóng mình cũng ăn mà. Em nhiều nhá, ăn nhiều nó khỏe nhá. Và sau đó là chị em mình xuống công nghệ đất. Chị thế công bé muốn đi nhau luôn chưa? Con thì phải chị, em cũng hay giúp đỡ em như chị, chỉ bạn thôi, mình yêu đâu. Chị thấy tình cảm thế, phải chị ơi. Trong đẹp lắm. Không phải như chị yêu chị ạ. Chị phải rồi. Này làm nhà đang kia là ổn định với nhau thôi. Ôi trời, em cũng không suy đến câu chuyện đâu chị ạ. Cho nên thì lấy còn phải mà chết này em làm chuyện gì cả. Không, chị nhìn thấy em này là cứ thế lắm. Muộn rồi chắc tháng chị em mình đi được sớm là không sợ một chút chị ạ. Vậy chị mới chưa có công ty mà em đã làm gì rồi? Em làm gì? Em đi chờ cũng muộn mà. Nó làm chị thấy đẹp rồi mà. Ô, nhìn thấy đẹp rồi chị. Đẹp lắm. Này đẹp lắm. Thôi, nhưng mà yêu nhau thật rồi thì về ở nhau thôi để có đỡ làm việc các thứ thì những người đồng chăm sóc. Nhưng mà thích nhau rồi thì cưới nhau đi để ổn định cuộc sống để nhau có làm ăn phát triển chứ. Em nghèo này thì anh ra đấy chị, cũng chả mơ ấy, giờ chỉ mong ổn định sống chị ạ. Chắc em cũng phải có ý chứ, thế thì công em muốn làm gì? Em có thể đi nhỉ. Tổng đây để cho chị. Em mua cái nhà xong rồi. Em vẫn làm thuê để mua tấm lúc này đi tấm biết phải. Chị cũng biết chị thấy vào dòng bên kia thôi, còn bên này chị không thấy rộng mà. Bên kia cũng thấy có người con là chị không rõ phải là tất tật không, nhưng mà tất của chị đấy thì mình cũng khác đâu đấy. Bây giờ chị mình cứ đi ra gặp chị cũng biết được. Còn thôi sáng nay em bảo là đi qua kia thì em thấy họ là cho biển đây em đi lên tìm chị nào hỏi là có bán cái này em đi vào kia được anh. Sáng nay hỏi chị nào là nguồn nước tiền mà sáng nay em này chị nói là chắc khoảng 5 triệu nhưng mà không biết là có chắn không mình xem là cái tiền là chắc thôi chắc là vẫn thương được bây giờ em lên hỏi chị xem có xem là thương được giảm được số tiền thì anh cũng đang mua mình là làm nhà chăn nuôi. Chị ơi, em đừng để chị ạ. Đi lên đây em ơi. Có một không đây. Anh đi xem thôi. Chào em. Đây là nhưng mà em nói với chị mà là công đây. Anh đi làm công. Mình cũng đi tìm mua một chỗ rồi nhưng mà không mua được. Mà đây đẹp cái thoại. Chị, em thấy mảnh đất của chị khá rộng nhưng mà tổng diện tích của nó bao nhiêu chị? Nó 2 ha. Cả bao gồm cả mấy người chị ạ? Đúng rồi, bao gồm lên đỉnh kia còn sang kia. Mấy cao này có tiền một nước gì? Nước thì thoải mái rồi, cái này là có nước nhá. Ở trong cái có nước mà. Ở dưới này có nước. Ở bên có nước em muốn sử dụng quần nào thì dùng. Đất này của nhà chị có sổ sách đầy đủ chị ạ? Cái này thì chắc đấy là thuộc đất của chị phải là nước cấp sổ. Ồ, đất này nó cũng không có sổ chị. Chưa có sổ, em thoải mái em cứ chị mua em cứ làm thoải mái không lo cái chấp. Ồ, như thế thì khó tránh quá chị ạ. Nhưng chị sợ là lúc em đang canh tác đang làm rồi thì có đến hỏi đuổi em đi mấy đất chị ạ. Lo em ơi, cái đất của chị này từ trước đến nay đất của chị mà. Đất của chị khá là may chắc chắn yên tâm nhá. Em sợ lắm. Cái này chị có sổ chị bán lại đây. Sổ. Mà em nói chị ạ, giờ đất không sổ này người ta đi ra đất thì em về biết điều cái đồng chị ạ. Yên tâm đi, đất của chị bán ngay rồi chả phải tranh chấp. Cho chị ca mẹ em cũng từng có đi mua chị. Vậy thì là chị ở đây quen biết đâu thì chị xem tính toán như nào không thấy. Có đi mua. Chị quen biết chị chủ đất này chị cũng biết đâu nay chị đi bán chị thấy cho điện bán chị cũng hỏi xem là biết anh ra thôi mà chị nghĩ là chắc không sao đâu, quan trọng là mình thương lượng giá cả thôi. Chị cho em hỏi tí là mảnh đất này chốt là chị bán bao nhiêu tiền chị? Đúng 100 thì chị bán. Không rút đi thế nào chị? Phải được giá đấy chị bán. Mà đất không sổ thì chị phải rút cho em chút chứ. Cái diện tích của chị hai hai cái đo bằng 2 thì với cái mức tiền đấy là bình thường thôi em ạ. Mà đất không sổ nào mà nó cũng có chị. Của chị thì không tranh chấp nhá, yên tâm. Chị ơi, sáng nay chị bảo là chắc khoảng 100 triệu rồi mà em nghĩ là chắc có được. Nhưng mà 100 triệu chị bán được thì đất của chị này hơn 2 đi. Cái đấy chị bán được. Không thể làm được nào chị không giảm được thì cái này chị đã dọn dẹp thực hết rồi thì việc vào mà sử dụng trồng trọt thôi chăn nuôi thôi. Còn bây giờ chị ăn được tiền chị bán cái đấy thôi, tiền còn tiền thì bán cái. Chị ai cũng có điều kiện đấy thì cố gắng cho anh một chút đi chị. Chắc không mất được. Mất được cho anh thêm một chút này để cho anh mua anh sẽ làm cái nhà chăn nuôi này chứ trong kiếm khó chị không có tiền nào mỗi nhà ở trong. Với mua với giá 100 triệu mà sử dụng hai đất này là vì thôi bán ra này chỉ cần tiền chị bán thôi, tiền con chị thu hoạch chị bán thôi. Em muốn lượng chị cũng là giờ em muốn mua nửa thì chị bán. Không bán mà chị bán đi chỉ cần chị bán hết cũng bán chị bán. Trồng cây vào 1-2 năm nữa giá cả cũng tăng rồi. Vậy chị bán ra đi chứ không mua được. Đủ tiền mua. Nhưng mà tưởng là chị không anh không có tiền mua hết tất cả chị nếu mà chị có bán thì bán ôm mảnh dưới này gần thế. Chị bán hết. Em biết rồi, thì đất chị em cũng rồi chị có thể cho em cắt chị 30 triệu là cắt chị 20 triệu thì mỗi tháng em chị 5 triệu. Sau đó mấy tháng em gửi cái tiền chị. Không ạ, chị cần tiền thì chị bán. Chị muốn bán thì chị lấy tiền cho con chị học nên là cần số tiền này chị bán chị. Mảnh đất của chị
như các chị nói nguồn nước hai bên như thế này cũng ưng rồi, mà bây giờ thì rất tiếc em cũng chưa có một tiền ấy. Thì hai chị cứ trồng trọt đi thì em về em có thêm tiền nào đủ thì em đặt chị cũng chỉ bán thì chị bán cho em. Thế thì em cứ về thu xếp đi nếu mà đến đấy mà còn thì em mua mà không còn thì nếu mà chị thì bán thì ai mua được thì chị bán thôi, thì chị rất cần số tiền đấy thì Vâng, nếu mà các khách người ta mua thì chị bán mà em có một tiền rồi mà chưa chưa bán thì chị bán cho em. Thì nói vậy rồi thì chắc bây giờ tôi em xin phép về chị ạ. Thì cứ tự việc nhé. chị gặp em Vâng, em chị chị em về. có 100 triệu hai trăm mua được thì chịu mua đâu được. Mình đã tiền rất là nhiều. Thế bây giờ em cũng có một tiền cũng nhiều mà em sẽ cho anh vay mượn em mua cái này chứ còn bây giờ em đi đâu tìm cũng khó khăn mà này thì có nước là rất là tiền chăn nuôi. Cô chị còn bé con nhà nữa còn ăn học nữa mà chị muốn mình thôi chị cứ lại còn tân còn em cứ lo không được chị. Không sao đâu, bây giờ cứ cho anh mượn mua xong mình kiếm tiền cũng được. Cô chị cứ giữ lại trong khi cũng đau nữa em lo được mua cái này mua khác chị. Chị ca chị giúp đi rồi thì em giúp đi anh thì hai cố gắng để mua rất là nhanh. Thôi em ở với chị rồi em có tiền mà anh cố gắng thời gian anh gom cho nó đủ để mua thôi người ta bán được anh kiếm miếng khác để sau này. Vậy thôi anh không nói vậy rồi thì em không biết giúp anh cái gì nữa, em sẽ về để ý mà có cái nào mà phù hợp tiền hơn dành hơn thì em sẽ bảo anh, nhưng mà em chỉ sợ là bây giờ sợ là để nó không được đẹp lại nó không tiện đi. Vâng, thế thôi mình không một khác chị bên Úc đi ra ngoài thì có để ý được mảnh nào nó đẹp nào rẻ thì chị về chị bảo nhá. Rồi vâng, thế thôi chị em sẽ đi được. Chị em đi về trước đi. Anh không đến trên kia thì em đến giấy anh chị ạ. Chị về chị nhé. Thế thì tập nhé. Vâng, chị. Mình về đây. Chị tốt đấy. Muốn mình chị vào chị bán chị vào kinh doanh ra đất này đẹp đẹp thật mà anh không tiền mua. Không tin anh ạ. Mình có cơ hội mà anh. Thế lại mà không ra thì khách quan. Em muốn đi về nhé.